Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh mặn nữa nha. Một món bánh bầu, bánh của miền Tây, thơm ngon. Với lớp bột thì mềm mềm dẻo dẻo nè. Và mình làm vậy ăn 2 ngày cũng ngon nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 100g bột năng hay là bột mì tinh. Bên đây là 50g bột nếp nè. Cùng với 150g bột gạo nữa là 300g ha. 500ml nước lọc bình thường thôi. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu, mỗi thứ là 1 muỗng cà phê cho nó ngon. Một trái bầu nha, mình dùng trái bầu này cũng vừa vừa thôi à. Một chút nữa mình sẽ bỏ cái phần hạt ở bên trong bớt đi. Trái bầu này là nửa ký. Hành tím và tỏi thì một chút nữa mình sẽ băm ra. Mình có tiếp nữa là phần tép mình đã lột sạch vỏ rồi nè. Ở đây là thịt nạc mình xay ra cùng với 2 cái cọng hành lá nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ sắc khoanh bầu ha. Bầu thì nó non non nó mới ngon á. Cái phần mà nó có cái phần ruột nhiều á thì mình sẽ bỏ đi bớt một chút. Còn cái phần vỏ ở bên trên cái cuốn á, thì các bạn cứ giữ nguyên phần ruột luôn. Mình sắc ra nhỏ nhỏ. Còn cái phần này nó hơi nhiều ruột nè, các bạn có thể bỏ bớt đi. Mình lấy xung quanh. Tiếp theo là mình sẽ sắc hạt lựu lại ha, cho nó vuông vuông vậy nè. Sắc vậy thì chút nữa mình trộn vào trong bột á, bánh của mình nó sẽ đều ngon. Tép thì các bạn sẽ sắc ra khúc khúc nhỏ nhỏ thôi, không cần phải băm ha. Băm nó nhuyễn quá nó không ngon đâu, sắc nhỏ nhỏ như vậy là nó ngon nè. Mình trộn vào bánh đó mình ăn mình sẽ cắn được cái miếng tép. Hành lá sắc nhỏ ra luôn. Rồi chút nữa khi mà xào nhân mình sẽ cho vô. Các bạn sẽ pha bột luôn, mình cho 50g bột nếp. Tiếp theo là 100g bột năng, 150g bột gạo, đường, muối, hạt nêm và tiêu. 500ml nước cho vô hết luôn để hòa tan phần bột ha. Các bạn khuấy đều lên cho nó tan ra. Có thời gian thì mình để khoảng 15 phút đi cho bột nó nghỉ nó nở thì bánh của mình nó mới ngon. Còn không có thời gian thì các bạn dùng nước ấm ấm á, mình khuấy xong rồi mình làm luôn. Rồi bây giờ sẽ để yên chút. Bắt cái chảo lên mình cho 2 muỗng canh dầu, phi thơm hành tím và tỏi. Cho nó dậy mùi á, nó vàng lên thì mình hãy cho thịt vô nó mới thơm. Rồi bây giờ cho thịt và tép vô luôn. Mình xào với lửa lớn ha, cho nó săn và nó không có bị ra nước. Cái phần này nó sẽ thơm, nó tơi rời ra đó. Đây, vậy là được rồi nè. Cho tiếp phần bầu đã sắc vô. Lần trước thì mình đã chia sẻ với cái bánh bằng mướp hương á, thơm ngon lắm. Hôm nay thì mình chia sẻ với cái bánh bằng trái bầu, một món bánh miền Tây, ngon mà dễ làm. Khuấy đều thau bột trở lại ha. Xong rồi các bạn sẽ lấy mình cho vào trong cái chảo nhân luôn. Lúc này thì để lửa nhỏ thôi, gót bột vô. Các bạn sẽ trộn đều để cho phần bột của mình nó hòa đều vào trong nhân. Cái bước này giống như mình lấy trùng bột ha, giúp cho bột của mình nó đặc lại một chút xíu á. Thì mình cho vào cái khuôn bánh nó sẽ không có bị lắng bột. Trộn chút xíu cái chảo nóng nên là nó cũng nhanh lắm. Rồi tiếp theo cho hành lá vô. Rồi các bạn cũng trộn đều lên cái nữa ha. Trộn cho hành nó đều một cái là tắt bếp được rồi. Mình dùng cái khuôn nhôm nhỏ nhỏ vậy nè, quét sơn lớp dầu. Khuôn này thì mình bán ở trong kênh á, các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn mua ủng hộ mình nha. Các đồ dùng nhà bếp cũng như là dụng cụ làm bánh. Rồi các bạn sẽ múc cái phần bột nhân mình cho nó đầy khuôn luôn. Cái dàn dàn cái mặt nó ra một chút. Tại vì nếu mà các bạn không dàn chút hấp ra nó lởm chởm nhìn nó không đẹp. Và mình nhớ để cho nó đầy khuôn luôn ha, bánh này nó không có nở đâu. Để đầy thì chút hấp ra cái bánh của mình nó đầy đặn, nó vuông, nó ngon. Khuôn này cũng không có lớn quá, khuôn vừa vừa. Làm sẵn vậy nè, cho vô thì các bạn bắt ở trên bếp nồi nước sôi đi ha. Xong rồi mình cho cái phần tép hồi nãy đó, mình cho lên trên mặt trang trí. Hồi nãy mình có chừa lại một ít,
Rồi bắt lên trên bếp hấp. Hấp ở mức lửa trung bình thôi, không cần phải lửa cao quá đâu, nước đã sôi sẵn. Mình hấp 15 phút là bánh của mình đã chín nè. Đủ thời gian là bánh chín thì mình tắt bếp luôn. Các bạn thấy bột nó trong vậy là bánh nó chín ngon rồi ha. Tắt bếp lấy nó ra. Mình chờ cho khuôn bánh của mình nó nguội á, thì hãy lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ tróc, nó không có bị dính. Và cái bánh nó cũng láng bóng, nó ngon hơn nữa. Còn các bạn lấy lúc nóng á, là nó khó lấy lắm. Bột này á, là bảo đảm các bạn ăn 2 ngày bánh vẫn dẻo ngon chứ không cứng đâu. Hấp dẫn quá ha. Có cái con tép nằm ở trên mặt nè. Bây giờ sẽ khoét xung quanh á, rồi cái mình lấy ra. Nó tróc lắm, nó không có dính. Nãy mình có quét dầu sẵn rồi đó. Và khi mà xào bột á, hồi nãy mình cũng có dầu ăn ở trong phần nhân rồi, nên bánh của mình nó cũng bóng mềm, không bị dính. Lấy ra hết luôn ha. Nếu mà các bạn ăn 2 ngày á, thì có bao tay thì các bạn hãy lấy ra khỏi khuôn. Còn không có thì cứ để yên ở trong cái khuôn nha. Ăn cái nào mình hãy lấy cái đó, nó không có bị hôi bánh. Thì mình để nó không có hư. Ăn kèm á, thì mình sẽ có một ít đồ chua và nước mắm chua ngọt, ăn cho nó không có ngán. Bánh mềm mại, ăn ngon lắm. Ngon giống như là mình ăn bánh đúc vậy đó. Mà làm kiểu này nhìn hấp dẫn hơn ha. Có những cái khuôn nhỏ nhỏ nè, hình dạng bắt mắt. Cho lên một ít đồ chua nữa, ăn cho nó ngon. Hoặc là các bạn có thể kèm với một ít rau sống á, mình sắc nhỏ nhỏ cũng ngon nữa nha. Đồ chua củ cải ngâm giấm đường. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh mặn kiểu miền Tây, hay còn gọi là bánh bầu hấp. Công thức này mình không có dùng nước cốt dừa ha. Tại vì á, ăn nước cốt dừa có nhiều bạn thì nó hơi bị ngán á, nên là hôm nay mình sẽ làm không có nước cốt dừa. Nhưng mà bánh mặn vẫn ngon ha, thơm phức à. Có tôm, có thịt á, có cái độ ngọt tự nhiên của bầu nữa. Bánh siêu mềm luôn, mềm mại, dai dai nhẹ nhẹ. Ăn kèm với nước mắm chua ngọt thì ngon miễn chê luôn. Ăn hoài luôn á, no bụng mà không hề bị ngán. Quá trời ngon luôn các bạn. Bột nó mềm mềm dai dai á. Ăn vào á, nó có cái miếng bầu mềm mềm nữa. Thơm phức à. Chua chua ngọt ngọt cay cay từ nước mắm. Một món bánh dân gian mà mình thấy ăn ngon, dễ làm, mà lại ít có bị ngán nữa. Thì bây giờ các bạn cứ thử ha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.